Hôm nay sao lại nghĩ đến việc đưa tôi đến đây ăn cơm? Em bận rộn bao nhiêu ngày như vậy, chẳng phải nên khao thưởng em sao? Đây là nhà hàng em thích nhất. Em muốn ăn gì, cứ gọi thoải mái đi. Cứ gọi thoải mái sao? Một thằng ở rể nhỏ bé như cậu, khẩu khí lớn thật đấy. Mạnh Chiêu, chúng tôi thế nào? Hình như không liên quan đến anh thì phải, nhưng hai người ăn cơm ở đây làm bẩn mắt tôi. Lão tử bây giờ rất khó chịu, muốn các người cút ngay lập tức. Cái nhà hàng này, anh quyết định sao? Gia đình họ Mạnh của tôi sở hữu thẻ hội viên chí tôn của nhà hàng này. Mỗi năm phí hội viên là 5 triệu. 5 triệu đó, cậu có biết là bao nhiêu không? E rằng cái thứ phế vật như cậu cả đời chưa từng thấy qua nhiều tiền như vậy đâu nhỉ? Quản lý Vương, Mạnh thiếu có gì dặn dò? Đưa hai người này cút ra khỏi đây ngay lập tức cho tôi. Cái sao? Không được sao? Hay là cô muốn cút thay bọn họ? Không, mọi việc nghe theo sự sắp xếp của Mạnh thiếu. Tôi thấy người nên cút là anh mới đúng. Chỗ này có phần cho cậu nói sao? Lập tức. Cậu chờ tôi đấy. Nhà hàng này đã bị Huyền Thiên Điện của tôi mua lại, chuyển tặng cho tiên sinh Mộc Thừa. Lúc cô nói chuyện, tốt nhất nên tôn trọng một chút. Vâng, tôi hiểu rồi. Quản lý Vương, còn không mau để bọn họ. Quản lý Vương, cô đây là Mục tiên sinh. Ngài đại nhân đại lượng, xin đừng so đo với kẻ tiểu nhân này. Là tôi không có mắt, là tôi có mắt không tròng, là tôi mắt mù coi thường người khác. Được rồi, đừng ở đây làm phiền chúng tôi ăn cơm nữa. Cút đi. Sau này, trong nhà hàng này, tôi vĩnh viễn không muốn nhìn thấy người nhà họ Mạnh nữa. Khốn kiếp, cho cậu chút mặt mũi là đắc ý phải không? Ông đây là hội viên tôn quý nhất ở đây đấy. Cậu bảo tôi đi là tôi đi sao? Cậu im miệng đi Mạnh Chiêu. Cậu đã bị nhà hàng của chúng tôi hủy tư cách hội viên rồi. Khôn hồn thì cút ngay cho tôi. Nếu không, đừng trách tôi không khách khí với cậu. Không khách khí với tôi? Cô là cái thá gì? Người đâu? Lôi nó ra ngoài cho tôi. Mục tiên sinh, vậy tôi không làm phiền ngài nữa. Chúc ngài dùng bữa vui vẻ. Mục Thừa, vừa rồi là chuyện gì vậy? Nhà hàng này bị Huyền Thiên Điện mua lại rồi. Vậy cuộc điện thoại vừa rồi là do Tuyệt Sát đại nhân gọi tới? Đúng vậy. Được rồi, ăn cơm trước đi. Vâng. Mẹ làm gì vậy? Con hỏi xem nó đã làm những gì đi. Nó làm như vậy là muốn hại mất mạng cả nhà họ Tống chúng ta sao? Nể tình bà là người nhà của Điệp Điệp, một bạt tai này tôi chịu. Mục Thừa, ý của cậu là gì? Cậu ở rể nhà họ Tống 5 năm, ăn của tôi uống của tôi, chẳng khác nào một con sâu bám vào nhà họ Tống tôi, từ từ hút máu. Tôi đánh cậu như vậy còn là nhẹ đấy. Dám đánh trả? Láo toét. Mục Thừa, anh cũng đừng nóng giận. Năm đó nếu không phải vì sung hỉ cho ông cụ, cậu tưởng tôi sẽ để cái loại ăn mày lượm ngoài đường như cậu bước chân vào cửa nhà họ Tống tôi chắc. Bây giờ ông cụ mất rồi, cậu cũng có thể cút đi được rồi. Mục Thừa hôm nay vừa mới cứu con, mẹ không thể đối xử với anh ấy như vậy. Cứu con? Anh ta làm hỏng chuyện tốt của con thì có ý gì? Nhà họ Mạnh là gia tộc lớn nhất Châu Thành. Thiếu gia nhà họ Mạnh để ý đến con, đó là phúc đức mấy đời mà con tu được. Nếu con có thể gả vào nhà họ Mạnh, nhà họ Tống chúng ta chẳng phải cũng được thơm lây sao? Cho nên mẹ biết rõ chuyện gì sẽ xảy ra, vẫn để con đi gặp mặt. Con là con gái trên danh nghĩa của mẹ đấy. Sao mẹ có thể đối xử với con như vậy? Con gái thì tính là gì? Nếu có thể khiến nhà họ Tống mạnh lên thì dù phải để mẹ đi hầu rượu, mẹ cũng bằng lòng. Đi, bây giờ đi theo mẹ đến tìm Mạnh thiếu tạ tội xin lỗi. Chỉ cần con hầu hạ cậu ta một đêm thì nhà họ Tống ta có hy vọng rồi. Mẹ điên rồi. Con không đi. Điệp Điệp là vợ của tôi, không có sự cho phép của tôi, không ai được phép chạm vào cô ấy. Chuyện này có phần của cậu sao? Những gì nhà họ Mạnh làm được, tôi cũng làm được. Những gì nhà họ Mạnh không làm được, tôi cũng làm được. Nhà họ Tống muốn lớn mạnh, cần gì phải dựa vào nhà họ Mạnh? Chỉ bằng cậu không biết tự lượng sức mình, đến xách giày cho người ta còn không xứng. Được thôi, tôi cho cậu một cơ hội.
Trong vòng 3 ngày, nếu cậu có thể mang về cho nhà họ Tống ta một đơn hàng trị giá 10 triệu, chuyện này coi như xong. Nhưng nếu làm không xong thì cút cho tôi, cút càng xa càng tốt. Mục Thừa, phải làm sao đây? Nếu anh làm không xong, mẹ sẽ không tha cho anh đâu. Yên tâm đi, anh đã có sắp xếp rồi. Ba vị lão bản, để tôi giới thiệu một chút. Đây là Mục Thừa, là người phụ trách chính của lần hợp tác này. Người nổi tiếng nhất Châu Thành, chàng rể vô dụng mà, ai mà không biết chứ. Tống tiểu thư, cô tìm hắn đến để bàn chuyện làm ăn với chúng tôi, là xem thường chúng tôi sao? Không phải như vậy đâu, Tống gia chúng tôi là thật lòng muốn hợp tác với các vị. Hợp tác thì được thôi, cô ở lại, bảo hắn cút đi. Các người bây giờ được bàn chuyện hợp tác với chúng tôi là đang cho các người cơ hội đấy. Đừng có được voi đòi tiên. Cậu lên mặt cái gì? Không ngại nói cho cậu biết, trước khi đến đây Mạnh thiếu đã dặn dò rồi. Sau này Tống gia các người ở Châu Thành chỉ có thể như chó nhặt xương thừa mà chúng tôi không cần thôi. Mạnh Chiêu, hắn tính là cái thá gì? Chỉ bằng cậu mà cũng dám so với Mạnh gia. Biết Huyền Thiên Điện không? Biết thì sao, biết là tốt rồi. Huyền Thiên Điện chính là thế lực số 1 Long Quốc ta đấy. Vừa mới có tin tuyệt sát đại nhân của Huyền Thiên Điện đã đến Châu Thành dò đường rồi. Chẳng bao lâu nữa tôn chủ đại nhân của Huyền Thiên Điện sẽ đích thân đến Châu Thành. Thì sao? Với tư cách là gia tộc đứng đầu Châu Thành, chỉ cần Mạnh gia trèo được lên tôn chủ đại nhân của Huyền Thiên Điện, đến lúc đó đừng nói là Châu Thành, mà là cả tỉnh Giang Nam này cũng sẽ có một chỗ đứng cho Mạnh gia. Một thằng rể vô dụng như cậu cũng xứng so với Mạnh thiếu sao? Sao lại thành ra như vậy? Một cái Mạnh gia nhỏ bé cũng xứng trèo lên Huyền Thiên Điện sao? Mạnh gia không xứng, chẳng lẽ cậu xứng? Một thằng rể vô dụng mà cũng dám ăn nói ngông cuồng như vậy. Tôi có xứng hay không, lát nữa anh sẽ biết thôi. Tuyệt sát đại nhân, sao ngài lại ở đây? Tôi ở đâu? Cần phải báo cáo với cậu sao? Mục tiên sinh, sau khi Huyền Thiên Điện đến Châu Thành, dự định cùng tập đoàn Tống Thị cùng nhau khai thác một dự án mới. Ngài xem có không gian hợp tác không? Tôi còn có việc, không làm phiền các vị nữa. Chư vị, tôi vừa mới cho các người cơ hội rồi đấy. Mục thiếu gia, đừng vội mà, mau ngồi xuống uống trà đi. Vừa rồi là chúng tôi có mắt như mù. Chuyện hợp tác dễ bàn thôi mà. Đúng đó, dễ bàn mà, dễ bàn mà. Hồ Phi thuộc hạng Mạnh Triều, một đám phế vật. Lão tử bảo chúng đi, gây khó dễ cho Tống gia, không phải bảo chúng lên mặt nịnh bợ. Nhưng chúng nó nói tuyệt sát đại nhân của Huyền Thiên Điện đích thân đi bàn chuyện hợp tác với Mục Thừa, cái tên phế vật đó. Tôi khinh. Anh có chút đầu óc nào không? Có biết suy nghĩ không? Mục Thừa chỉ là một thằng ở rể Tống gia. Nếu có bản lĩnh đó, cần gì phải sống nhục nhã ở Châu Thành 5 năm? Cái hợp đồng này chắc chắn là Tống Điệp Điệp dùng thân xác để đổi lấy. Trước mặt lão tử thì ra vẻ thanh cao, quay đầu đã đi leo lên giường người khác. Đúng là đồ tiện nhân. Vậy theo ngài thì cứ chờ xem. Chuyện này chưa xong đâu. Mẹ, chúng con lấy được hợp đồng với Huyền Thiên Điện rồi. Mẹ đã nghe rồi. Chuyện này còn phải cảm ơn Mạnh thiếu. Mạnh Chiêu, liên quan gì đến hắn? Còn ngốc sao? Huyền Thiên Điện sao có thể để mắt đến loại tiểu môn tiểu hộ như chúng ta? Chắc chắn là Mạnh gia giúp đỡ từ bên trong mới cho chúng ta cơ hội này. Xem ra Mạnh thiếu thật lòng với con đấy. Con có muốn cân nhắc thử không? Mẹ ơi, mẹ đang nói linh tinh gì vậy? Con và Mục Thừa đã kết hôn 5 năm rồi. Hơn nữa cái hợp đồng này rõ ràng là Mục Thừa dựa vào quan hệ của tuyệt sát đại nhân mà có được. Chỉ bằng nó, nếu nó thật sự có bản lĩnh lớn như vậy, đã không đến mức ở Tống gia ta ăn không ngồi rồi 5 năm. Hợp đồng vừa ký xong, chắc tay chân sẽ bận rộn hơn. Đợi công ty xử lý xong mọi việc, hai đứa lập tức ly hôn cho mẹ. Mẹ, chuyện này không có gì để bàn. Sao lại thành ra thế này?
Yên tâm đi, tôi giải quyết được. Tiệc nghênh đón điện chủ Huyền Thiên Điện. Đây không phải là đại tiểu thư Tống gia sao? Chồng ở rể của cô đâu rồi? Mục Thừa có chút việc cần giải quyết, lát nữa sẽ đến. Hắn ta chỉ là một thằng ở rể thì có thể có chuyện gì? Sợ là chưa từng thấy loại tiệc mừng lớn này. Bị dọa cho tè ra quần rồi. Chui vào hang nào đó trốn rồi ấy chứ. Mạnh thiếu, xin anh nói chuyện chú ý một chút. Sao? Mới thế này đã không chịu được rồi. Lão tử trên giường chửi còn bẩn hơn. Có muốn đến nghe thử không? Mạnh Triều, anh hạ lưu. Tống Điệp Điệp, tôi nói cho cô biết, hết hôm nay Mục Thừa, tên rác rưởi đó chắc chắn phải mất mạng. Đến lúc đó cô sẽ phải ngoan ngoãn leo lên giường tôi, cởi từng món đồ trên người, cởi sạch cho tôi. Đến lúc đó tôi nhất định phải nếm thử cái vị đệ nhất mỹ nhân của Châu Thành này có gì khác với người khác. Anh Tống Điệp Điệp, tối nay cô tốt nhất nên ngoan ngoãn hầu hạ lão tử cho thoải mái vào. Nếu không tôi nhất định diệt cả nhà cô. Đương nhiên nếu cô gấp gáp thì bây giờ đi ra ngoài với tôi cũng không phải là không thể thỏa mãn cô. Huyền Thiên Điện tôn chủ đến. Mục Thừa. Mục Thừa, cái thứ phế vật như cậu lại ở đây, giả bộ cái gì? Cản đường Huyền Thiên Điện tôn chủ. Xem cậu có bao nhiêu cái mạng để đền. Mục Thừa, anh mau qua đây. Tôn chủ đại nhân đã đến Châu Thành rồi, nhưng ngài ấy rất khiêm tốn nên sẽ không gặp mọi người. Có thể hiểu, người như tôn chủ đại nhân bận trăm công nghìn việc, không cần phải lãng phí thời gian vào những người như chúng ta. Vậy mọi người cứ tự nhiên nhé. Vừa nãy anh đi đâu vậy? Sao lại chậm trễ lâu như vậy? Tôi trên đường gặp tuyệt sát nên nói chuyện thêm vài câu. Cậu giả bộ cái gì? Rác rưởi vẫn là rác rưởi, chỉ có rồi nhặng mới bù quanh thôi. Còn tuyệt sát đại nhân nữa chứ. Nếu hắn chịu mở miệng nói với cậu một câu, lão tử sẽ lộn ngược đầu ăn phân. Tôi còn lạ gì? Mấy trò tài lẻ của Mạnh thiếu gia. Mục tiên sinh, đề nghị mà ngài vừa nói với tôi, Huyền Thiên Điện thấy rất tốt, nên định hợp tác sâu hơn với Tống gia, để ngài làm người phụ trách. Thấy sao? Không phải, tuyệt sát đại nhân, ngài có nhầm lẫn gì không? Ở Châu Thành này, Mạnh gia tôi mới là gia tộc lớn nhất. Tống gia hắn chỉ là một tên tiểu tốt hạng 3. Dựa vào cái gì Mạnh gia các người còn không bằng một gia tộc nhỏ hạng 3, còn dám xưng là đệ nhất Châu Thành? Có biết xấu hổ không? Cậu, Mạnh Triều, tôi muốn bàn chuyện hợp tác với Mục tiên sinh. Cậu ở lại đây không tiện đâu nhỉ? Mục Thừa, chúng ta cứ chờ xem. Có phải cậu quên chuyện gì rồi không? Chuyện gì? Tôi còn đang chờ xem cậu lộn ngược ăn phân đấy. Hay là bây giờ cậu đi tìm trong bồn cầu một miếng còn nóng hổi đi, muốn mất mạng. Lần này coi như cậu gặp may. Cậu cứ chờ đấy. Đến đây, Mục Thừa, con cũng ngồi đi, đều là người một nhà, không cần câu nệ. Mẹ biết ngay mà, Mục Thừa tuyệt đối là người có bản lĩnh thật sự. Hợp tác với Huyền Thiên Điện, nói lấy là lấy được ngay. Còn là trước mặt toàn bộ các đại gia tộc Châu Thành. Lần này xem bọn họ ai còn dám nói lời vô nghĩa. Mẹ, ý của mẹ là sẽ không để Mục Thừa ly hôn với con nữa. Còn ly hôn gì nữa? Con rể tốt như Mục Thừa, mẹ có đốt đuốc cũng không tìm được. Đây là món quà bố con tặng mẹ đó, món đồ trang sức cuối cùng. Sao lại đứt mất rồi? Không sao đâu, mẹ, ngày mai con mang ra tiệm tìm người sửa lại là được. Vẫn là con gái ngoan của mẹ hiểu chuyện. Tiệm trang sức đệ nhất Châu Thành, sửa chữa cần thời gian, mời quý khách chờ một lát. Thích không? Anh mua cho em.
Ở đây chính là tiệm trang sức đệ nhất Châu Thành. Đồ ở bên trong không có món nào dưới 50 triệu. Huống chi sợi dây chuyền này trông đã rất đắt tiền rồi. Em thích là được. Tiền không thành vấn đề. Em biết anh vừa mới giành được hợp tác với Huyền Thiên Điện, nhưng không phải cứ thế mà tiêu tiền. 50 triệu thôi mà. Chỉ cần em vui vẻ, đồ 500 triệu anh cũng mua được. Còn 500 triệu, tôi thấy cái thằng phế vật như cậu, toàn thân cộng lại chắc gì đã có 5.000. Đây là đồng hồ đeo tay Rolex, cũng chỉ có mấy triệu thôi. Chỉ cần cái thằng phế vật như cậu bỏ trước mặt tôi sủa mấy tiếng, tôi thưởng cho cậu cái đồng hồ này. Đúng rồi, đối với loại người toàn thân cộng lại không quá 5.000 như cậu, đây đúng là thứ tốt đấy. Còn không mau qua đây sủa đi. Đồng hồ của ông đây. Mục Thừa, mày muốn mất mạng phải không? Vừa nãy tôi chỉ nghe thấy một tràng cẩu sủa. Mạnh thiếu, anh vừa nói gì sao? Mục Thừa, mày chán sống rồi phải không? Làm hỏng đồ của ông đây, lập tức đền cho tao. Mọi người đều thấy cả. Chính cậu tự mình ném đồ xuống đất. Sao? Cái gia tộc giàu nhất Châu Thành này dựa vào ăn vạ mà phất lên sao? Thôi vậy, một chút tiền lẻ thôi mà. Ông đây còn không thèm để vào mắt. Gói sợi dây chuyền này lại cho tôi, sau đó tặng cho vị tiểu thư này. Vâng, tổng cộng là 20 triệu. Xin hỏi quý khách thanh toán bằng tiền mặt hay quẹt thẻ? Tôi không cần. Điệp Điệp, đàn ông của em không được, chỉ có người ngoài như anh đến đối tốt với em thôi. Một chút đồ chơi nhỏ thôi mà, em cứ nhận lấy đi. Vị tiểu thư này đã gói xong cho cô rồi. Vậy nên bây giờ cái này là của chúng ta rồi. Vâng, tùy ý tôi xử trí sao? Đúng vậy. Được, vậy giúp chúng tôi trả đi. Làm gì? Tôi chỉ muốn nói với Mạnh thiếu, kẻ nịnh bợ không có kết cục tốt đẹp đâu. Cậu, thưa ngài, quý khách vẫn chưa rời khỏi cửa hàng, có thể hoàn tiền theo giá gốc. Vậy thì ngài báo số thẻ của ngài, tôi thông báo cho bộ phận tài vụ chuyển vào thẻ của ngài. Không vấn đề gì. Tiền hoàn trả đã chuyển vào thẻ của ngài rồi, trang sức cũng đã sửa xong cho ngài rồi. Chúng tôi đi đây. Mục Thừa, ông đây còn chưa xong với cậu đâu. Quả nhiên vẫn là tay nghề của đại sư. Cái vết nối này hoàn toàn không nhìn ra. Đúng rồi, 2 ngày nữa tập đoàn Hằng Dương sẽ đến Châu Thành. Đến lúc đó hai đứa qua đó xem có cơ hội hợp tác không. Mặc dù có mối làm ăn lớn của Huyền Thiên Điện, nhưng ai lại chê tiền nhiều chứ, đúng không? Con biết rồi mẹ. Tặng em này, mở ra xem đi. Đẹp quá. Anh mua khi nào vậy? Đã sưu tầm từ rất lâu rồi. Anh thấy nó rất hợp với em. Vừa hay hôm nay cùng tập đoàn Hằng Dương bàn chuyện hợp tác, đeo nó vào sẽ rất hợp. Cái này không đắt chứ? Đồ chơi nhỏ không đáng tiền, em cứ đeo chơi đi. Được rồi, chúng ta vào trong trước đi. Xin chào, tôi tên là Tống Điệp Điệp, là người đại diện của tập đoàn Tống Thị. Được rồi, ngồi xuống trước đi. Cát tiên sinh, tổng tài tập đoàn Hằng Dương. Cát tiên sinh, đây là bản kế hoạch tập đoàn Tống Thị, xin ngài xem qua. Đợi người đến rồi, cùng nhau nói chuyện. Còn có người khác sao? Sao anh lại ở đây? Bàn chuyện làm ăn mà. Dựa vào đâu mà nhà họ Tống các người có thể đến, nhà họ Mạnh tôi lại không được? Rõ ràng là chúng tôi đến trước, đã đến rồi. Thì ngồi xuống đi. Cũng không thiếu Mạnh thiếu một đôi đũa. Ký được hợp đồng lớn rồi. Đúng là khác nhỉ. Nói chuyện cũng bắt đầu vào khuôn rồi đấy. Đương nhiên là không bằng Mạnh thiếu rồi. Vốn dĩ từ trong miệng chó không nhả ra được ngà voi. Có giỏi thì anh nói lại lần nữa xem. Thôi được rồi, mọi người bớt giận đi. Mạnh gia là gia tộc lớn nhất Châu Thành. Tống gia là ngôi sao mới nổi. Tập đoàn Hằng Dương của tôi đều đánh giá rất cao cả hai vị.
Về việc cuối cùng ai sẽ có được hợp đồng thì phải dựa vào bản lĩnh của mỗi người rồi. Nhà họ Tống của cô ta nhìn bề ngoài thì có vẻ mạnh mẽ, nhưng chẳng qua cũng chỉ là thùng rỗng kêu to mà thôi. Đeo một sợi dây chuyền giả, vài trăm đồng để làm bộ ra vẻ tự mình có bao nhiêu cân lượng, trong lòng không biết sao. Đây là Mị Lam chi thạch. Mị Lam chi thạch cái gì chứ? Chỉ là đồ giả tầm thường mà thôi. Bọn họ lúc trước ở tiệm trang sức còn không có tiền mua mấy món đồ nữa cơ. Điệp Điệp, cơ hội hợp tác chi bằng nhường lại cho nhà họ Mạnh đi. Không được. Tống tiểu thư, chuyện hợp đồng chỉ cần cô gật đầu, hợp đồng lập tức sẽ được ký. Vậy nhà họ Mạnh tôi sao? Nhà họ Mạnh các người còn muốn chất vấn tập đoàn Hằng Dương của tôi sao? Các tiên sinh, cái gì là Mị Lam chi thạch? Viên Mị Lam chi thạch này 5 năm trước tại nhà đấu giá lớn nhất Long Quốc, với mức giá cao 680 triệu, đã bị một người mua thần bí mua đi. Không ngờ tới lại xuất hiện trên người Tống tiểu thư. Có thể hợp tác với Tống tiểu thư là vinh hạnh của tập đoàn Hằng Dương chúng tôi. Không phải. Có phải anh nhầm? Đã như vậy, chúng ta đến công ty nói chuyện kỹ hơn đi. Dựa vào cái gì? Tôi, Mạnh công tử. Anh mà nói thêm một câu nữa, đừng trách tôi không khách khí với nhà họ Mạnh các người. Mục Thừa, lại phá chuyện tốt của ông đây. Ông đây còn chưa xong với cậu đâu. Khốn kiếp, từng người đều đem ông đây ra làm trò hề. Thật sự cho rằng ông đây ăn chay sao? Mạnh thiếu gia, Mục Thừa làm như vậy tuyệt đối là đang công khai khiêu khích nhà họ Mạnh đấy. Khốn kiếp, ông đây nhất định phải nghĩ ra biện pháp lấy mạng nó. Chi bằng tìm vị đứng sau nhà họ Mạnh ra giúp đỡ. Im ngay. Nếu như còn nghe thấy từ miệng ngươi nửa câu nào liên quan đến chuyện này nữa, ông đây sẽ khiến ngươi hối hận vì đã xuất hiện trên đời này. Vâng, đã rõ. Không nên đi kinh động đến người đó, nhưng người của hắn vẫn có thể dùng được. Cướp của hay diệt khẩu đây? Gặp phải chúng tôi, coi như cậu xui xẻo. Chỉ cần cậu quỳ xuống, dập đầu tạ tội với chúng tôi vài cái, tôi có thể cân nhắc cho cậu mất mạng nhanh chóng. Khẩu khí lớn thật. Vậy thì phải xem các người có bản lĩnh đó không. Cũng có chút bản lĩnh đấy. Các ngươi là người của Ám Thần Điện. Bất kể cậu biết bằng cách nào, một khi đã bị cậu nhận ra thì cậu chắc chắn phải mất mạng. Lại dám tự kết liễu bằng độc dược, xem ra chuyện này không đơn giản như vậy. Gần đây Châu Thành có gì khác thường không? Bẩm tôn chủ, mọi thứ đều bình thường, nhưng tối qua tôi đã gặp người của Ám Thần Điện. Ám Thần Điện, cái tổ chức luôn đối đầu với chúng ta, thế lực ngoại bang đó sao? Đối đầu? Với quy mô của chúng còn không xứng để Huyền Thiên Điện tôi để mắt đến. 5 năm trước, điện chủ của Ám Thần Điện thượng cách giao đấu với ngài, đại bại mà về. Từ đó ẩn mình, hành sự kín đáo. Nhưng vì sao lại đột nhiên xuất hiện ở Châu Thành? Lẽ nào là đã phát hiện ra hành tung của ngài, muốn ngấm ngầm ra tay? Bọn chúng không có gan đó. Hơn nữa người đến cũng không biết thân phận của tôi. Chuyện này anh âm thầm điều tra. Tôi nghi ngờ Ám Thần Điện lần này sẽ có động thái lớn. Vâng. Mẹ, nhà hàng này là chỉ dành cho thành viên nội bộ. Sao mẹ có thể dẫn chúng con vào đây? Mấy ngày trước, một người bạn của mẹ tặng cho mẹ một tấm thẻ thành viên. Có lòng tốt vậy sao? Còn biết gì chứ? Hiện tại tập đoàn Tống Thị tiền đồ rộng mở, bọn họ đều tranh nhau nịnh bợ mẹ đó. Xin lỗi tiên sinh, thật sự xin lỗi. Để tôi dẫn ngài đi chỉnh trang lại nhé. Tiên sinh, thật sự ngại quá. Không sao, đều xử lý xong rồi. Tiểu Trương bây giờ qua đây, nhưng tôi còn phải lên món cho khách.
Nhiều lời như vậy làm gì? Bảo cô qua đây thì qua đây, vậy được rồi. Đây là của bàn chúng tôi phải không? Vâng. Đưa cho tôi đi. Vậy thì cảm ơn ngài nhiều. Làm tốt lắm. Đều làm theo lời tôi nói chứ. Dược đã bỏ vào rồi. Rất tốt. Chỉ cần có người xảy ra chuyện, cái tiếng xấu này nhất định phải đổ lên đầu Mục Thừa. Cái thứ rác rưởi đó. Mẹ sao vậy? Hình như bà ấy bị trúng độc. Sao lại như vậy? Đưa đến bệnh viện trước đi. Được. Bệnh viện. May mà đưa đến bệnh viện kịp thời, không nguy hiểm đến tính mạng. Nhưng loại độc này thật sự hiếm thấy. Muốn chữa trị triệt để rất khó. Ý của anh là gì? E rằng nửa đời còn lại của bệnh nhân chỉ có thể như người thực vật, nằm trên giường thôi. Sao lại như vậy? Còn sao lại như vậy nữa? Không phải nên hỏi Mục Thừa sao? Ý của anh là gì? Đến giờ còn giả vờ gì nữa? Chính là anh hạ độc vào thức ăn, vọng tưởng đầu độc Tống phu nhân, sau đó chiếm đoạt Tống gia toàn bộ tài sản. Không thể nào, Mục Thừa không phải là người như vậy. Cô nghĩ xem, món ăn bưng lên ngoài phục vụ, chỉ có anh ta Mục Thừa chạm vào. Không phải anh ta thì còn ai? Cũng có thể là phục vụ. Cô cảm thấy có nhà hàng nào tự đập bảng hiệu của mình không? Mạnh thiếu, lời này của anh nói thật đúng là không một kẽ hở nào. Đã sớm chuẩn bị tốt rồi đúng không? Hơn nữa, việc Tống phu nhân trúng độc, sao anh biết được? Tôi là vô tình nghe được. Không ngờ anh lại tàn nhẫn như vậy. Tâm địa xấu xa, cho dù không phải là con ruột thì cũng là mẹ trên danh nghĩa của Điệp Điệp. Anh cũng xuống tay được. Điệp, bây giờ bệnh của mẹ cô là quan trọng nhất. Tôi sẽ mời bác sĩ giỏi nhất đến giúp cô. Mạnh Triều, anh tốt nhất vẫn nên. Mục Thừa, anh về trước đi. Đợi Tống phu nhân mất mạng, Tống Điệp Điệp sẽ trở thành người phụ nữ của tôi. Toàn bộ Tống gia sẽ là của tôi. Đến lúc đó, ông đây sẽ khiến cho cái tên phế vật Mục Thừa kia mất mạng không toàn thây. Vậy chúng ta còn phải chữa bệnh cho Tống phu nhân không? Chữa? Đương nhiên là phải chữa rồi. Hơn nữa, còn phải tìm người giỏi nhất để chữa. Ngoài mặt chúng ta, nhất định phải làm cho đủ. Dù sao thì người có thể giải được loại độc này còn chưa ra đời đâu. Đa tạ Mạnh thiếu, vậy mà lại mời được cả Hoàng Thần Y. Hoàng Thần Y, Thần Y Long Quốc. Tất cả đều là vì sức khỏe của Tống phu nhân mà thôi. Loại độc này, e rằng cả Long Quốc chỉ có một người có thể giải được, nhưng tìm được hắn gần như là không thể. Tôn, cậu đến đây làm gì? Đến đưa thuốc giải. Chỉ bằng cậu còn muốn giải loại độc mà ngay cả Hoàng Thần Y cũng bó tay sao? Huống chi, ai biết trong này của cậu đựng là thuốc giải hay là thuốc độc chứ? Cầm miệng. Đúng đó, mau cầm miệng đi. Tôi đang nói cậu đó. Ngài có ý gì? Tôn, Mục tiên sinh mời ngài. Mẹ ơi, mẹ không sao thật là tốt quá. Chuyện này sao có thể? Mục tiên sinh, có thể cho phép tôi nói chuyện riêng một lát không? Tôn chủ, 5 năm trước từ biệt, không ngờ còn có thể gặp lại ngài. Ân tình truyền thụ y thuật năm xưa, Hoàng mỗ suốt đời khó quên.
đều là chuyện đã qua rồi. Ở đây không có tôn chủ gì cả, cứ gọi tôi là Mục tiên sinh là được. Đúng rồi, thật sự là Mạnh Triều mời ông đến sao? Dạ phải, nhưng có một điểm rất kỳ lạ. Gì? Theo kết quả kiểm tra của tôi, Tống phu nhân trúng độc từ 2 ngày trước, nhưng Mạnh gia gửi lời mời cho tôi lại là 3 ngày trước. Quả nhiên là Mạnh Triều giở trò quỷ. Xem ra hắn đúng là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Bác sĩ nói bà ấy ở nhà tĩnh dưỡng một thời gian, sẽ không sao đâu. Xin lỗi, trước đây là do tôi quá lo lắng về bệnh tình của mẹ nên mới hiểu lầm anh. Tôi biết em không cố ý, là Mạnh Triều luôn ở giữa gây chuyện. Cho nên độc của mẹ em chính là do hắn hạ. Tại sao hắn hết lần này đến lần khác gây khó dễ cho chúng ta? Đại gia tộc số 1 Châu Thành có thể tùy ý ức hiếp người khác sao? Chỉ khi chúng ta tự mình trở nên mạnh mẽ mới không bị người khác ức hiếp. Tống gia sớm muộn gì cũng sẽ làm chủ Châu Thành này. Đến lúc đó tôi sẽ phải xem cái Mạnh gia này còn làm sao mà kiêu ngạo được nữa. Tôi biết anh nói những lời này là để an ủi tôi, nhưng Tống gia và Mạnh gia căn bản không cùng đẳng cấp. Cho dù tập đoàn Tống Thị giành được hợp tác với Huyền Thiên Điện, muốn vượt qua Mạnh gia vẫn khó hơn lên trời. Lên trời làm gì? Biết đâu một ngày nào đó trời sẽ tự sập xuống. Các đại gia tộc Châu Thành gần đây có động tĩnh gì không? Bẩm tôn chủ, mọi thứ vẫn như cũ. Chỉ là các văn kiện cầu hợp tác mỗi ngày đưa đến Huyền Thiên Điện càng ngày càng nhiều. Nịnh bợ kẻ mạnh, một bước lên trời. Bản tính của các đại gia tộc này đều tính toán kỹ càng đấy. Vậy thuộc hạ sẽ từ chối hết. Không, dây câu này đã thả lâu như vậy rồi. Chính là thời điểm tốt để thu lưới. Ngươi thả tin tức ra, 3 ngày sau Huyền Thiên Điện sẽ ở Châu Thành tìm kiếm đối tượng hợp tác tiếp theo. Phàm là người có ý đều có thể tham gia. Thuộc hạ hiểu. Huyền Thiên Điện công khai chiêu thương, vậy cơ hội này không ai khác ngoài Mạnh gia chúng ta. Nhưng theo tôi được biết, Triệu gia, Thẩm gia, Hồng gia đều đang dục dịch. Ngay cả một vài tiểu gia tộc nhỏ bé khác cũng dốc hết sức để liều một phen. Tôi khinh, chỉ bọn chúng cũng xứng. Không xem mình là cái thá gì. Cậu nhắn cho những gia tộc đang nổi kia một câu, cứ hỏi bọn chúng là muốn hợp tác hay là muốn giữ cái mạng nhỏ của mình. Rõ. Sao? Tập đoàn Tống Thị cảm thấy bản thân tập đoàn mình là cái gì lớn mạnh lắm mà dám nhúng một chân vào tiệc chiêu thương sao? Tôi nói cho các người biết, nằm mơ. Mọi người đều cạnh tranh công bằng, dựa vào đâu mà anh khinh thường người khác? Cạnh tranh công bằng cũng không tự lượng sức mình. Luận về vốn, luận về ngành nghề, tập đoàn Tống Thị của cô ngay cả lau chân cho Mạnh Thị của tôi cũng không xứng. Anh Điệp Điệp, đừng chấp nhặt với loại người này. Chưa đến cuối cùng, ai biết chuyện gì sẽ xảy ra chứ? Các vị, Huyền Thiên Điện đã đến Châu Thành chính là muốn cùng các vị cùng nhau liên thủ phát triển. Cho nên lần chiêu thương đầu tư này hướng tới các đại thế gia trong toàn thành. Ngân sách chiêu thương tổng cộng 2 tỷ. Các nhà không giới hạn hạn mức, đến khi đủ vốn thì thôi. Hai tỷ này Mạnh gia bỏ ra toàn bộ. Sao anh ta có thể như vậy? Không được, chúng ta cũng không thể bỏ lỡ cơ hội này. Sao vậy? Đợi thêm chút nữa. Huyền Thiên Điện dù sao cũng mới thành lập không lâu, đối với tình hình ở đây không hiểu rõ lắm. Lần đầu tư này chúng tôi cũng không có nắm chắc hoàn toàn, cho nên là lãi hay lỗ đều chưa thể biết được. Ý của Tuyệt Sát đại nhân có phải là lần này đầu tư có rủi ro? Cô có phải ngốc không? Đó chính là Huyền Thiên Điện. Tôi thấy Tuyệt Sát đại nhân cũng chỉ là khiêm tốn một chút thôi. Mạnh thiếu, tôi thấy lần đầu tư này Mạnh gia đừng nên tham gia thì hơn. Nhỡ xảy ra sai sót gì thì mất cả trì lẫn trải đấy. Còn chưa tới lượt cậu dạy đời lão tử. Hôm nay lão tử nói thẳng ở đây,
Cơ hội đầu tư lần này, Mạnh gia tôi nhất định phải có được. Nếu như không ai tham gia, vậy ngân sách chiêu thương lần này toàn bộ đều thuộc về tập đoàn Mạnh Thị. Cơ hội tốt như vậy lại cứ thế nhường cho Mạnh gia sao? Tôi không mong anh lợi dụng quan hệ với Tuyệt Sát đại nhân để tranh thủ cơ hội, nhưng tại sao ngay cả sự cạnh tranh đơn giản nhất chúng ta cũng phải thoái lui chứ? Em tin anh đi, không bao lâu nữa em sẽ hiểu thôi. Cứ tưởng rằng cái thứ phế vật như cậu có chút bản lĩnh, bây giờ xem ra chẳng qua là gặp may mắn thôi. Lần hợp tác chiêu thương với Huyền Thiên Điện này, cậu hai tay trắng trở về, vậy mà còn có mặt mũi bước vào cái cửa này. Tuyệt Sát đã nói rất rõ ràng rồi, kết quả đầu tư lần này chưa biết. Tập đoàn Tống Thị bỏ lỡ cơ hội lần này, biết đâu sẽ gặp may mắn bất ngờ. Đừng ở đây tìm lý do cho sự vô dụng của mình. Tống gia tôi không nuôi người vô dụng. Nếu cậu còn kéo chân chúng tôi thì cút khỏi Tống gia cho tôi. Mẹ ơi, mẹ không thể vì một lần sai lầm mà phủ nhận toàn bộ nỗ lực của Mục Thừa chứ. Phế vật mãi mãi là phế vật. Nếu lần này nhà Mạnh trục lợi từ đó, xem tôi xử lý cậu thế nào. Tuyệt Sát đại nhân, rốt cuộc là chuyện gì? Giám đốc, tôi không cản được hắn. Cậu lui xuống trước đi. Mạnh thiếu tự tiện xông vào như vậy, chẳng lẽ không coi Huyền Thiên Điện tôi ra gì sao? Là tôi quá nóng vội rồi, là lỗi tôi. Còn xin Tuyệt Sát đại nhân đừng để trong lòng. Có chuyện gì? Nói đi, Tuyệt Sát đại nhân. Khoản đầu tư lần này là thế nào? Cái gì gọi là thất bại? Thất bại là thất bại. Làm ăn khó tránh khỏi rủi ro. Điểm này Mạnh thiếu hẳn là rõ hơn tôi. Không phải. Vậy khoản đầu tư 2 tỷ của tập đoàn Mạnh Thị tôi cứ như vậy mà mất sao? Nếu không thì sao? Nhưng mà lời nói trước đó tôi đã nói rất rõ ràng rồi. Mạnh thiếu cứ tiếp tục như vậy chính là gây rối vô lý. Cần tôi tìm người mời anh ra ngoài không? Vậy ngài cứ làm việc, tôi không làm phiền nữa. Cậu đến làm gì? Tập đoàn Tống Thị vẫn luôn cùng Huyền Thiên Điện có hợp tác. Kim ngạch tuy không bằng khoản đầu tư lần trước của Mạnh gia, nhưng cũng là đối tác cùng có lợi. Cho nên tôi xuất hiện ở đây. Có vấn đề sao? Mục Thừa, đừng đắc ý. Cậu chờ đó cho tôi. Tôn chủ, đều đã an bài xong rồi sao? Vâng, các nơi đều đang vận hành tốt. Mạnh gia, trừ phi lấy ra thêm 2 tỷ nữa để xoay vòng vốn, nếu không lần này Tiêu Trác không nghi ngờ. Xuất trình thiệp mời. Trên đó chỉ có tên của một người, cho nên cậu không thể đi vào. Tôi là được Mạnh thiếu nhà các người đích thân mời tới. Ngay cả cậu cũng xứng nhắc tới Mạnh thiếu. Cậu chẳng qua chỉ là một đứa ăn bám mà thôi. Khi hắn đưa thiệp mời đến Huyền Thiên Điện, đâu phải là thái độ này chứ. Đừng lấy Huyền Thiên Điện ra hù dọa người khác. Ở Châu Thành, phàm là kẻ còn thở đều phải nghe theo tập đoàn Mạnh Thị của chúng tôi. Các người nhà họ Mạnh đừng ức hiếp người quá đáng. Vậy vị điện chủ Huyền Thiên Điện, quà tặng mà ngài ấy gửi đến, các người cũng không định nhận sao? Điện chủ, tôi nào biết cậu nói thật hay giả. Làm giả cũng phải làm cho giống thật chứ. Thiệp mời màu đen, cậu lừa ai vậy? Cút ngay cho tôi. Cút đi kìa, nghe rõ chưa? Im miệng, kẻ nên cút là cậu mới đúng. Giám đốc, Mục Thừa hắn chỉ là một kẻ ở rể mà thôi. Có phải anh nhầm lẫn gì rồi không? Đồ nhà quê không biết gì. Tấm thiệp đen này mời toàn là khách quý cả đấy. Tập đoàn Mạnh Thị mỗi năm gửi đi không quá 3 tấm đâu. Cậu đang nghi ngờ quyết định của Mạnh Thị đấy sao? Cái này tôi chính thức thông báo cho cậu. Cậu bị đuổi việc. Lập tức thu dọn đồ đạc của cậu đi. Mau cút ngay cho tôi. Chắc hẳn ngài là người của Huyền Thiên Điện phải không? Mau, mời vào trong.
Mục Thừa, vừa nãy là chuyện gì vậy? Thiệp mời của anh lấy từ đâu ra vậy? Thiệp mời đương nhiên là giả rồi. Một gã quản lý sảnh đường chỉ là nhận biết ra, nhưng không phân biệt được thật giả. Vậy mà anh cũng dám làm liều thật đấy. Có Mạnh Triều cái tên khốn nạn kia ở đó, tôi không yên tâm để em một mình đến đây. Cho nên chỉ có thể nghĩ ra biện pháp khác thôi. Không ngờ anh lại nghĩ như vậy. Đúng rồi, quà của điện chủ Huyền Thiên Điện. Là sao vậy? Đây là tôi nghe được từ chỗ tuyệt sát đó. Điện chủ của Huyền Thiên Điện có lẽ đã lên đường rồi. Chắc chắn sẽ cho nhà họ Mạnh một bất ngờ lớn. Đi thôi. Hôm nay là ngày sinh nhật lần thứ 50 của cha tôi. Ông ấy thích yên tĩnh, đang nghỉ ngơi ở phía sau kia. Hôm nay những người đến đây đều là nể mặt nhà họ Mạnh chúng tôi. Vậy thì tôi thay mặt cha tôi kính mọi người một ly. Nào. Mạnh thiếu tuổi trẻ tài cao, sau này chắc chắn sẽ dẫn dắt Mạnh gia lên một tầm cao mới. Nghe nói hôm nay điện chủ đại nhân của Huyền Thiên Điện cũng sẽ đến, có thể thấy được sự coi trọng đối với nhà họ Mạnh. Hiện tại nhà họ Mạnh đang rất nổi. Lát nữa gặp Mạnh Triều, anh ngàn vạn lần đừng kích động. Yên tâm, hôm nay tôi đến đây chính là để xem một vở kịch hay. Đồ vô dụng như anh đến đây làm gì? Xin ăn sao? Lão gia tử mừng thọ. Anh cũng không biết ăn ở có đức gì cả, còn xông xáo tạo nghiệp nữa chứ. Nói gì vậy? Quà của Huyền Thiên Điện đến, tôi lát nữa sẽ xử lý anh. Không biết tôn chủ đại nhân khi nào thì đến. Trước đó, Mạnh thiếu không muốn xem trước đại lễ mà Huyền Thiên Điện tôi tặng sao? Vậy đại lễ của Huyền Thiên Điện hiện tại ở đâu rồi? Ngoài cửa. Vậy không hay rồi, Mạnh thiếu, ngoài cửa có người tặng một cỗ quan tài. Các người hiểu cái gì? Quan tài, thăng quan phát tài nha. Đây là Huyền Thiên Điện vô cùng xem trọng tiền đồ của Mạnh gia tôi đó. Đúng vậy, ở Châu Thành này ngoài Mạnh gia còn ai lọt được vào mắt của Huyền Thiên Điện nữa chứ? Chắc hẳn tôn chủ sắp đến rồi, chi bằng đến lúc đó để hắn nói cho rõ ý nghĩa của món quà này. Tôn chủ của chúng tôi đã đến rồi, nhưng ngài ấy đối với những việc mà Mạnh thị đã làm vô cùng bất mãn. Ngài ấy bảo tôi cảnh cáo các người, từ hôm nay trở đi, ở Châu Thành, Mạnh gia tốt nhất nên ngoan ngoãn mà sống. Đột nhiên nhớ ra công ty còn chút việc cần xử lý, bên này xin phép đi trước. Vợ tôi không thích tôi tham gia xã giao, tôi thấy lần này cũng nên nghe lời cô ấy một lần. Cút hết cho lão tử, sau này có ngày các người sẽ hối hận. Điệp Điệp, chúng ta cũng đi thôi. Được. Huyền Thiên Điện dám đùa dẫn Mạnh gia ta như vậy, đây là do người ép ta. Bất cứ ai cũng biết Mạnh Triều tôi là người sảng khoái, từ trước đến nay đều là có tiền cùng nhau kiếm. Hiện tại tập đoàn Mạnh thị có hạng mục mở rộng mới, đây không phải là cơ hội tuyệt vời dành cho tất cả mọi người ở đây sao? Đây không phải là một con số nhỏ đâu. Tình hình dự toán của công ty cũng không được tốt lắm. Gần đây tình hình ở Châu Thành không được tốt lắm. Tôi thấy chúng ta vẫn nên quan sát thêm đã. Bọn họ biết cái dám gì, tôi còn có thể lừa các người chắc. Anh đến đây làm gì? Nghe nói tập đoàn Mạnh thị dạo này đang tìm kiếm đầu tư khắp nơi, tôi đương nhiên là đến giúp một tay rồi. Nếu Huyền Thiên Điện bằng lòng rót vốn thì tôi cũng không có vấn đề gì. Chúng tôi cũng vậy. Rốt cuộc anh muốn làm gì? Lúc này còn gọi điện thoại làm gì? Ông đây đang bận đây. Mạnh thiếu gia, không xong rồi. Vừa rồi tập đoàn Mạnh thị bị một nguồn vốn không rõ tấn công, giá trị thị trường sụt giảm mạnh, xem ra sắp không chống đỡ được nữa rồi. Ông đây nuôi các người đều là ăn hại sao? Mau nghĩ biện pháp cho ông đây. Sự việc đến nước này e rằng chỉ có thể phá sản thanh toán thôi. Bị điên hạ chứ ở đó mà phá sản thanh toán.
Mau nghĩ biện pháp cho ông đây. Dám cúp điện thoại của ông đây. Trở về sẽ đá hắn khỏi công ty. Các vị ông chủ, đừng hiểu lầm. Đều là vấn đề nhỏ thôi. Vấn đề nhỏ thôi mà. Mạnh thiếu gia đã cuống cuồng lên như vậy rồi. Nếu là vấn đề lớn thì chẳng phải sẽ cho nổ tung cả Châu Thành này sao? Xin phép không tiếp. Tất cả những chuyện này đều là do anh làm. Không biết Huyền Thiên Điện tôi giúp một tay như vậy, Mạnh thiếu gia có hài lòng không? Tại sao anh cứ nhất định phải đối đầu với Mạnh gia tôi? Anh đã đắc tội với người không nên đắc tội. Giữ lại cho anh một mạng đã là ân huệ lớn lắm rồi. Tự lo liệu đi. Làm gì mà ngông cuồng thế? Anh chẳng qua chỉ là một thuộc hạ do Huyền Thiên Điện nuôi mà thôi. Lẽ nào ông đây còn sợ các người chắc? Ông đây nhất định sẽ khiến các người phải hối hận. Đã truyền tin tức ra chưa? Đã đưa ra nước ngoài rồi. Vậy điện chủ Ám Thần Điện nói gì? Cô ta nói dạo gần đây nước ngoài cũng không yên ổn, có lẽ tạm thời không thể lo cho chúng ta được, nhảm nhí. Cô ta thấy Mạnh gia chúng ta không còn giá trị lợi dụng nữa rồi, nên muốn đá chúng ta ra thôi. Mạnh thiếu gia, vậy chúng ta phải làm sao đây? Đều tại cái tên phế vật Mục Thừa kia gây ra cả. Cho dù ông đây phải mất mạng, tôi cũng phải kéo hắn theo để chôn cùng. Nước ngoài, mau chóng cắt đứt liên lạc với Châu Thành đi. Bảo đám người kia dạo gần đây làm việc kín đáo một chút. Điện chủ, có phải có vấn đề gì không? Trước kia Huyền Thiên Điện đóng quân ở Châu Thành, tôi chỉ coi là giống như trước đây thôi, chỉ là đơn thuần thành lập một chi nhánh. Nhưng gần đây xem ra Huyền Thiên Điện này ở Châu Thành động tĩnh hơi lớn. Nghe nói người phụ trách chính là Tuyệt Sát. Có phải có liên quan đến chuyện này không? Tuyệt Sát với tư cách là thuộc hạ trung thành nhất bên cạnh Huyền Thiên Tôn chủ, vậy mà có kiên nhẫn ở Châu Thành lâu như vậy. Ý của ngài là tin tức Huyền Thiên Tôn chủ đến Châu Thành không phải là giả? Mặc dù ở Châu Thành chưa từng có ai gặp Huyền Thiên Tôn chủ, nhưng cũng có thể là gặp rồi, không nhận ra mà thôi. Thân phận của hắn với bên ngoài luôn rất kín đáo. Ngay cả ta cũng chỉ là lúc trước giao thủ với hắn gặp qua một lần mà thôi. Hiểu rồi, thuộc hạ sẽ cho người tiếp tục âm thầm điều tra. Mấy người Mạnh gia đó không cần để ý, bọn chúng sống hay mất mạng thế nào đều không còn liên quan đến Ám Thần Điện ta nữa. Mù mắt rồi sao? Ở bên này tiền mang đủ chưa? Quả nhiên là lạc đà gầy còn hơn ngựa béo. Mạnh thiếu gia ra tay rộng rãi. Cầm miệng đi. Có chắc anh làm được không? Không thành vấn đề. Chẳng phải chỉ là một con đàn bà nhỏ bé thôi sao? Anh cứ chờ tin tốt của tôi đi. Mục Thừa, lão tử dù có mất mạng cũng sẽ không để cậu sống yên. Điệp Điệp, thứ nàng muốn ta mua về rồi. Đây là của Điệp Điệp. Tuyệt Sát, trong vòng 3 phút ta muốn biết vị trí hiện tại của Điệp Điệp. Mạnh Triều, anh điên rồi, mau thả tôi ra. Thả cô ra. Tôi còn chưa để Mục Thừa, cái phế vật đó, nếm trải mùi vị tuyệt vọng. Sao có thể thả cô ra được? Tất cả mọi chuyện đều là vì sự tham lam của anh gây ra. Liên quan gì đến Mục Thừa? Câm miệng cho lão tử. Đều là vì cái tên rác rưởi Mục Thừa đó, lão tử mới phải rơi vào kết cục như ngày hôm nay. Hắn vốn không nên xuất hiện ở cái Châu Thành này, không nên sống trên đời này. Mạnh Triều, anh nhất định là điên rồi. Lão tử điên rồi. Lão tử bây giờ sẽ cho cô thấy kẻ điên có thể làm đến mức nào. Đợi đến khi Mục Thừa nhìn thấy khuôn mặt bị sạch của cô sẽ có biểu cảm như thế nào. Mục Thừa, sao tìm được ta? Điệp Điệp, nàng không sao chứ? Cẩn thận. Tống Điệp Điệp, nàng làm sao vậy? Loại thuốc độc thực cốt tán ở nước ngoài này lại không có tác dụng với ngươi. Quả nhiên là cấu kết với thế lực hải ngoại. Nói, ngươi đang mưu đồ gì?
Hiện tại ngươi có bản lĩnh để mà mặc cả với ta sao? Mặc dù không biết vì sao ngươi lại không sao, nhưng Tống Điệp Điệp e rằng không chống đỡ được bao lâu đâu. Đưa giải dược cho ta. Thực cốt tán, xem khắp thiên hạ này, là thứ độc dược tàn ác nhất. Căn bản không có giải dược. Cho dù có, ta dựa vào cái gì phải cho ngươi? Ta chỉ hận không thể thấy Tống Điệp Điệp da rẻ từng lớp bị lở loét, đau đớn tột cùng, để ngươi cũng nếm thử mùi vị của tuyệt vọng. Đã như vậy, vậy thì ngươi có thể đi nộp mạng được rồi. Ngươi cho rằng ngươi lấy mạng được ta sao? Cho dù ngươi tiêu diệt cả Mạnh gia ta, nhưng sau lưng ta còn có Ám Thần Điện, đắc tội nổi sao? Một đám tạp nham ở hải ngoại, có gì đáng sợ? Bây giờ nói những lời ngông cuồng này còn có ích gì? Không bằng nói cho người biết, Ám Thần Điện đã ở Long Quốc chủ tính 5 năm rồi. Đừng nói Châu Thành, những nơi khác cũng đều nằm trong sự giám sát của Ám Thần Điện. Đến lúc đó, Điện chủ Ám Thần Điện tiến vào Long Quốc, ta chính là quốc sư được chỉ định. Quốc sư? Ngươi bây giờ giống như một con chó nhà có tang, bị ta nghiền ép. Cô ta có từng để ý đến ngươi dù chỉ một chút không? Ta chỉ là một quân cờ, bị người ta lợi dụng xong rồi vứt bỏ mà thôi. Còn ở đây mơ mộng hão huyền gì? Một kẻ vô dụng như ngươi dựa vào cái gì mà nói ta? Cho dù ta mất mạng, cũng phải kéo ngươi xuống địa ngục. Chỉ bằng ngươi thôi sao? Xứng sao? Thuộc hạ tham kiến tôn chủ. Tôn chủ? Cái gì mà tôn chủ? Ngay cả tuyệt sát cũng chịu bái cậu. Mục Thừa, chẳng lẽ kẻ vô dụng như cậu là tôn chủ của Huyền Thiên Điện? Chuyện này không thể nào, láo xược. Tên của tôn chủ đại nhân há lại để cậu có thể gọi thẳng? Không, tuyệt đối không phải như vậy. Nhất định là cậu mời diễn viên đến, giả vờ giả vịt muốn hù dọa tôi, có phải không? Bây giờ tỉnh táo chưa? Lão tử muốn lấy mạng. Bây giờ. Tôn chủ đại nhân, tôi sai rồi. Xin ngài tha cho tôi một mạng đi. Tôi có thể làm trâu làm ngựa cho ngài. Tôi có thể vì ngài làm bất cứ chuyện gì. Cậu toàn hại người vô tội, coi là bất nhân, thông đồng với địch phản quốc, coi là bất nghĩa. Lấy mạng cậu chẳng qua là thay trời hành đạo. Mục Thừa, cậu nhất định phải tận diệt như vậy sao? Tôi dù làm ma cũng sẽ không tha cho cậu. Xử lý hắn cho sạch sẽ. Còn nữa, lời hắn nói không thể xem thường. Bên Ám Thần Điện, mau chóng điều tra rõ ràng. Thuộc hạ tuân lệnh. Loại độc này có thể giải, nhưng dược liệu không ở Long Quốc, cho nên tôi có thể sẽ rời đi một thời gian. Thuộc hạ nguyện thay tôn chủ đi. Không, loại dược liệu này khó tìm, lại không dễ nhận biết, cần tôi đích thân đi. Hiện giờ thế lực bên ngoài đang nhìn chằm chằm. Tôi sẽ cố gắng trở về trước khi bị bọn họ phát hiện. Trong khoảng thời gian này, tất cả đều giao cho anh. Thuộc hạ sẽ không tiếc bất cứ giá nào bảo vệ an nguy Long Quốc. Các người là ai? Huyền Thiên tôn chủ, đã lâu không gặp. Thượng Cách, cô cho rằng chỉ bằng hai người này có thể ngăn được ta? Không thử xem, sao biết được? Không tự lượng sức. Quên nói cho người biết, bên Châu Thành cũng có một màn hay sắp diễn ra. Không biết người có thể nhìn thấy không đây? Vì sao? Luôn cảm thấy sắp có chuyện xảy ra. Tuyệt sát đại nhân không xong rồi. Không biết từ đâu nhảy ra một đám thế lực, ước chừng 2 vạn người, toàn bộ đều có vũ khí hạng nặng. Bọn họ đã hoàn toàn bao vây Châu Thành. Xem bộ dạng giống bất cứ lúc nào cũng sẽ phát động tiến công. Lập tức phái một đội nhân mã nhỏ bảo vệ an toàn của chủ mẫu. Những người còn lại theo ta ra thành, lập tức chuẩn bị nghênh địch. Dạ.
Tôn chủ, dù cho thân vong vì nước, tuyệt sát cũng tuyệt không phụ lòng mong đợi của ngài. Cô rốt cuộc muốn làm gì? 5 năm không gặp, anh cảm thấy hai người chúng ta ai sẽ thắng? Hiện tại không thể cùng bọn họ lãng phí thời gian, phải nghĩ biện pháp nhanh chóng giải quyết vấn đề mới được. Tôi nói đường đường Huyền Thiên Tôn chủ, sao lại rụt rè 5 năm? Thì ra là tu luyện thần công không thành một kẻ không có tu vi, phế vật. Vậy thì sao? Cô chẳng qua cũng chỉ là bại tướng dưới tay tôi mà thôi. Mất mạng đến nơi rồi, anh còn gì đáng đắc ý? Chỉ cần hôm nay tôi lấy mạng anh, ai còn để ý trận thắng bại năm đó? Tất cả mọi người sẽ biết tôi, Thượng Cách, mới là chủ của thiên hạ. Một kẻ chỉ giỏi mồm mép, rác rưởi mà thôi. Anh sẽ vì câu nói này mà trả giá. Sao lại nhanh như vậy? Anh cố ý sao? Đối phó với loại tiểu nhân âm hiểm như cô, đương nhiên phải dùng chút thủ đoạn mới được. Đừng hấp tấp, hiện tại chúng ta có thể nói chuyện tử tế rồi. Nói gì? Nói chuyện xâm chiếm Châu Thành quan trọng, hay là cái mạng nhỏ của cô quan trọng? Tôi đã mưu tính nhiều năm. Anh nghĩ rằng chỉ bằng một câu nói của anh là có thể khiến tôi từ bỏ sao? Đã bao nhiêu năm không gặp, đầu óc của cô càng ngày càng không linh hoạt rồi. Quyền thế cao đến đâu cũng phải có mạng hưởng thụ mới được. Đừng để đến cuối cùng lại uổng công làm lợi cho người khác. Cô bây giờ lập tức thông báo cho thủ hạ của cô ngoan ngoãn rút lui. Cô nghĩ kỹ chưa? Cô không có lựa chọn. Ra lệnh cho tất cả mọi người lập tức rút lui. Lão nương cần phải giải thích với người sao? Mau chóng dẫn người đến đây. Bây giờ anh hài lòng chưa? Thượng điện chủ, tôi cũng không muốn thừa lúc người ta gặp khó khăn. Đợi đến khi có cơ hội, tôi sẽ cùng cô quang minh chính đại đánh một trận. Điện chủ, chẳng lẽ cứ bỏ qua như vậy sao? Không, lần này là ta sơ ý. Ám thần điện ta trù tính 5 năm, lẽ nào chỉ là chút chuyện nhỏ này là có thể ngăn cản được sao? Vậy bên Châu Thành có cần tiếp tục không? Bảo bọn chúng đều rút về đi. Vì Huyền Thiên điện chủ và Tuyệt Sát đều ở đó, vậy thế lực ở Châu Thành không thể coi thường. Mục tiêu của chúng ta là cả Long Quốc. Chỉ một cái Châu Thành nhỏ bé, không đáng để mạo hiểm. Thuộc hạ hiểu rõ. Mục Thừa, chúng ta cứ chờ xem. Một tuần sau, thân thể của em thật sự không có vấn đề gì chứ? Bác sĩ đã cho tôi xuất viện rồi. Anh đó, đừng lo lắng nữa. Mục Thừa, đừng tưởng rằng cậu cứu Điệp Điệp mà đã coi mình là người quan trọng. Bây giờ Mạnh gia sụp đổ rồi, có rất nhiều gia tộc muốn xông lên đè Tống gia ta xuống dưới chân đấy. Chẳng phải còn có Huyền Thiên điện sao? Huyền Thiên điện là Huyền Thiên điện, liên quan gì đến nhà họ Tống chúng ta? Chỉ dựa vào chút hợp tác nhỏ nhặt đó mà đã muốn ôm đùi người ta rồi. Cậu đừng có nằm mơ giữa ban ngày. Có hay không có quan hệ, bà sẽ sớm biết thôi. Mẹ, vừa rồi người của Huyền Thiên điện đã đến gửi thiệp mời chúng ta ngày mai đến bàn hợp tác. Một chút tôm tép nhỏ nhoi mà đã khiến con hưng phấn thành ra như vậy, có mất mặt hay không hả? Lần này không giống. Người đến nói rồi, phong thiệp mời này chỉ gửi đến mỗi nhà chúng ta. Hơn nữa, Huyền Thiên điện có ý để cả Châu Thành đều biết chuyện này. Con nói thật sao? Vâng, mẹ. Thái độ của Huyền Thiên điện đã rất rõ ràng rồi. Con nghĩ lần này không chỉ đơn giản là một bản hợp đồng thôi đâu. Nhưng mà nghe nói Tuyệt Sát đại nhân mấy ngày trước đã ra ngoài, bây giờ vẫn chưa trở về. Vậy Huyền Thiên điện hiện tại là ai đang quản lý vậy? Đương nhiên là có những đại nhân vật khác tiếp quản. Nhưng bất kể là ai, đây đều là cơ hội của Tống thị. Điệp Điệp, vậy con nhất định phải cố gắng biểu hiện cho tốt vào. Huyền Thiên điện sẽ không vô duyên vô cớ để ý đến Tống gia chúng ta đâu. Nói không chừng là ông chủ mới đến có ý với con đấy. Nếu thật là như vậy, vậy thì con nhất định phải nắm bắt cơ hội cho tốt. Mẹ, sau này mẹ đừng nói như vậy nữa. Con sẽ không rời bỏ Mục Thừa đâu. Rốt cuộc Mục Thừa đã bỏ bùa mê thuốc lú gì vào đầu con vậy mà khiến con một lòng một dạ với nó như thế? Thôi vậy, đợi sau khi chuyện của Huyền Thiên điện được giải quyết xong, đợi khi Tống gia chúng ta phất lên, xem Mục Thừa còn có thể mặt dày mày dạn ở lại thế nào. Ngày hôm sau. Xin chào, tôi là đại diện của tập đoàn Tống thị, Tống Điệp Điệp. Mục Thừa, sao lại là anh?
trước khi tuyệt sát đi, đã giao lại chuyện của Huyền Thiên Điện ở Châu Thành cho anh quản lý rồi. Vậy nên hôm qua anh nói không thể đại diện cho tập đoàn Tống Thị đến là có ý này. Vậy sao anh không nói thẳng với em, làm em giận dỗi một mình cả đêm? Bà xã bớt giận. Anh chỉ muốn tạo cho em một bất ngờ thôi mà. Nhưng mà tuyệt sát đại nhân sao lại tin tưởng anh đến vậy? Cả một cái Huyền Thiên Điện, phân bộ Châu Thành, nói cho là cho luôn. Thật ra anh cũng là người của Huyền Thiên Điện. Cái này rốt cuộc là chuyện gì vậy? Cụ thể thì bây giờ anh không thể nói cho em biết được. Em chỉ cần biết là tất cả những gì anh làm đều là vì Tống gia, vì em. Em tin anh. Vậy nên bây giờ chúng ta có thể nói chuyện về việc hợp tác giữa tập đoàn Tống Thị và Huyền Thiên Điện được rồi chứ? Tuyệt vời quá Mục Thừa. Nếu mẹ biết tin tốt này, về sau chúng ta có thể ở Châu Thành sống những ngày tốt đẹp rồi. Điệp Điệp, thật ra anh đúng là con rể tốt của tôi. Lần này tôi thật không nhìn lầm người. Mẹ, lúc trước mẹ đâu có nói như vậy. Con biết gì chứ? Mẹ đó là khích lệ. Mục Thừa, về sau Tống gia nhờ vào con cả đấy. Con có thể phải rời khỏi Châu Thành một thời gian rồi. Tại sao? Anh muốn đi đâu? Có phải vào Huyền Thiên Điện rồi? Thì coi thường Tống gia chúng tôi phải không? Bây giờ muốn đi rồi đúng không? Chuyện này liên lụy quá nhiều. Bọn họ vẫn là không nên biết thì tốt hơn. Đừng suy nghĩ nhiều. Đây là Huyền Thiên Điện có việc phải triệu tập ở Đế Đô. Con là người đại diện của Châu Thành, phải qua đó tham gia. Đó là đại sự đó, nhất định phải đi. Vậy anh khi nào về? Đợi làm xong chuyện, anh nhất định sẽ lập tức trở về. Lần này anh đi, nhất định phải cẩn thận đó. Anh đi tham gia yến hội, chứ đâu phải đi đánh trận. Em lo lắng như vậy làm gì? Em chỉ là cảm thấy sẽ có chuyện gì đó xảy ra. Đợi anh trở về. Mục Thừa, anh ngàn lần đừng xảy ra chuyện gì đó nha. Tề gia, Đế Đô, đến chút chuyện nhỏ này cũng xử lý không xong. Làm việc kiểu gì vậy? Tề tiên sinh, bên ngoài có người muốn gặp ngài. Không gặp. Không thấy tôi đang bận sao? Người muốn gặp tôi nhiều đầy ra đấy. Tề gia chủ, Tề Thụy. Tôi phải ứng phó hết sao? Sao còn chưa đi? Người đó nói nếu như ngài từ chối thì đưa cái này cho ngài xem. Cái đồ bỏ đi gì vậy? Đưa đây cho tôi xem thử. Huyên, mau dẫn tôi đi xem. Lâu rồi không gặp. Cái giá của Tề gia chủ vẫn lớn như vậy. Anh là cái thứ gì cũng dám nói chuyện như vậy với gia chủ của chúng tôi. Lại còn dám đánh trả. Một đám phế vật. Đều dừng tay cho tôi. Dám động thủ với Huyền Thiên Tôn chủ. Các người sống ngán rồi sao? Anh chính là Huyền Thiên Tôn chủ. Lại trẻ tuổi như vậy. Cầm miệng. Còn chơi chưa đủ mất mặt sao? Không sao. Quan hệ của anh và tôi không cần để ý những thứ này. Chúng ta vào trong nói chuyện đi. Được. Tôi và anh đã nhiều năm không gặp nhỉ? Từ khi anh rời khỏi Huyền Thiên Điện, kế thừa Tề gia, đã 5 năm rồi nhỉ? Danh tiếng Huyền Thiên Điện của anh ở Long Quốc có thể nói là hàng đầu. Bây giờ ai thấy anh mà không cung kính gọi một tiếng tôn chủ? Nhưng dù thế nào đi nữa, anh và tôi đều là huynh đệ kề vai chiến đấu. Ở Huyền Thiên Điện vĩnh viễn có vị trí của anh. Những năm này cũng nhờ có Huyền Thiên Điện che chở, Tề gia tôi ở Đế Đô mới có thể luôn cao gối không lo. Tôn chủ đột nhiên đến Đế Đô là có chuyện gì sao? Khoảng thời gian trước tôi bảo Tuyệt Sát lén vào Đế Đô điều tra. Đã được một thời gian rồi, không có tin tức gì của hắn. Thân thủ của Tuyệt Sát ở Huyền Thiên Điện có thể xếp vào hạng 5 trở lên. Là ai lợi hại như vậy mà có thể kiềm chế được hắn? Không biết. Nhưng tôi nghĩ nhất định không thể không liên quan đến Trịnh gia. Trịnh gia. Từ Châu Thành đến Đế Đô, từ Ám Thần Điện đến Trịnh gia, toàn bộ sự việc càng ngày càng không đơn giản. Khi chưa làm rõ mọi chuyện, đặc biệt là chưa tìm được Tuyệt Sát, chúng ta vẫn nên không thể đánh rắn động cỏ, để tránh uổng phí công sức. Tôi hiểu rồi. Có gì có thể giúp được, tôn chủ cứ việc mở lời. Tôi cần một cơ hội tiếp cận Trịnh gia.
Vừa hay 3 ngày sau, Trịnh gia tổ chức một buổi tiệc, mời các đại gia tộc ở đế đô cùng tham gia. Anh có thể nhân cơ hội này đến đó. Được. Nhưng Trịnh Thịnh người này luôn có lòng phòng bị rất cao. Anh tốt nhất nên từ con trai của hắn, Trịnh Siêu mà bắt đầu. Kia là ai vậy? Chưa từng gặp. E là thằng nhóc nghèo nào đó tốn tiền mua vé vào cửa, vào đây góp vui ấy mà. Hắn ta, tôi ở ngoài cửa vừa hay gặp được. Nó mang thiệp mời của Tề gia. Tề gia? Có phải Tề gia dạo gần đây bị Trịnh gia chèn ép? Trịnh Siêu, thiếu gia Trịnh gia, tùy tiện tìm một người đến góp số lượng sao? Ai biết được. Trịnh thiếu, cái tập đoàn Trịnh thị này chắc không bao lâu nữa sẽ là của ngài thôi nhỉ? Lão gia tử đúng là có ý định này. Vậy thì chúc mừng Trịnh thiếu trước. Từ đâu tới cái thứ không có mắt này? Có biết vị này là ai không? Còn muốn sớm nữa không? Xin lỗi nha, là tôi không cẩn thận. Người đâu? Lôi hắn ra ngoài cho tôi. Xin lỗi, tại hạ chỉ là muốn cùng Trịnh thiếu kết giao bạn bè. Mục Thừa, chưa từng nghe qua. Không phải người ở đế đô nhỉ? Trịnh thiếu thật tinh mắt. Tôi mới đến đây. Được rồi, tôi biết rồi. Dù sao cũng là do tôi không cẩn thận làm bẩn quần áo của anh. Vừa hay, quần áo tôi đặt may đã đến rồi, có thể đến cho anh trước. Có biết tôi bình thường mặc đồ gì không? Mấy thứ rách nát của cậu tôi thèm sao? Không xem thử sao biết được. Được thôi, tôi muốn xem thử xem cậu có thể giở trò gì ở đây. Mục tiên sinh, quần áo của ngài đã đến. Cái này là quần áo của nhà may lộ ở đế đô. Trịnh thiếu thật có mắt nhìn. Cậu làm thế nào vậy? Đơn hàng của tôi xếp hàng từ lâu rồi, muốn lấy được cũng phải sang năm. Không ngờ cậu vừa đến đế đô đã có thể đặt được. Tôi có chút giao tình với thợ may lộ, nên người ta mới tạo điều kiện cho tôi. Người như thợ may lộ, ngay cả đại nhân vật ra mặt, ông ấy cũng chưa chắc đã nể mặt. Cái tên Mục Thừa này nói có giao tình với ông ấy, e là không đơn giản. Trịnh thiếu, vậy bây giờ có thể đổi chỗ nói chuyện không? Được. Đã nói rồi đấy, thời gian của bổn thiếu gia rất quý báu, tốt nhất cậu đừng nói nhảm. Đương nhiên. Trịnh thiếu thấy thế nào? Danh tiếng của cậu tuy rằng tôi chưa từng nghe qua, nhưng thấy cậu ra tay hào phóng như vậy, chắc hẳn lai lịch của cậu không hề đơn giản đâu nhỉ? Trước mặt Trịnh gia không đáng nhắc đến. Nói đi, tìm bổn thiếu gia có chuyện gì? Tôi vừa mới đến đế đô, đối với nơi này không quen thuộc, cũng không có gì để dựa dẫm vào, cho nên muốn dựa vào cây đại thụ Trịnh thị. Hy vọng Trịnh thiếu có thể chỉ cho một con đường. Tại sao nhất định phải là Trịnh thị? Nguyên nhân sao? Đương nhiên rất đơn giản. Nói nghe xem. Ở toàn bộ đế đô, thực lực của tập đoàn Trịnh thị ai cũng thấy rõ. Là một người thông minh, tôi có thể giúp cậu, nhưng hiện tại công ty vẫn do cha tôi làm chủ. Ông ấy làm việc luôn thận trọng, thuyết phục ông ấy có lẽ hơi khó. Ra là vậy. Tôi còn tưởng ở đế đô Trịnh thiếu muốn gì được nấy chứ. Hóa ra lời đồn Trịnh thiếu bị chèn ép rất mạnh. Không phải là không có căn cứ, sạm sự. Ở đế đô không có chuyện gì mà tôi không làm được. Chẳng phải chỉ là giới thiệu thôi sao? Tôi sẽ làm, nhưng thành hay không còn phải xem bản lĩnh của cậu. Vậy thì xin cảm ơn Trịnh thiếu trước. Sau này tuyệt đối sẽ không quên ân tình của Trịnh thiếu. Đi, bây giờ dẫn cậu đi gặp cha tôi. Trịnh Thịnh, gia chủ Trịnh gia. Ba, đây là bạn mới của con, Mục Thừa. Lần này hắn đến là muốn hợp tác với Trịnh thị chúng ta. Ba xem. Ba, Mục Thừa ở đế đô tuy rằng không có căn cơ, nhưng nếu hắn thật sự có bản lĩnh, sau này cũng có thể vì Trịnh gia ta mà ra sức. Thiệp mời để tham gia tiệc của tập đoàn Trịnh thị là tôi từ Tề gia lấy được.
Quan hệ giữa Trịnh gia và Tề gia từ trước đến nay không hòa thuận. Không biết cậu làm như vậy rốt cuộc là có ý gì? Ông có lẽ đã biết, Tề gia và Huyền Thiên Điện có chút giao tình. Tề gia chẳng qua chỉ là cáo mượn oai hùng mà thôi. Nếu không có Huyền Thiên Điện chống lưng, hắn thật sự cho rằng mình có thể ở lại đế đô sao? Tôi và Huyền Thiên Điện có chút khúc mắc, cho nên vừa đến đế đô liền tìm đến Tề gia. Ngoài mặt là hợp tác, thực chất là muốn từ bọn họ ra tay đối phó Huyền Thiên Điện. Vậy nên kẻ thù của kẻ thù là bạn. Ông thật sự không cân nhắc một chút sao? Trịnh gia tôi và Huyền Thiên Điện không phải là địch, nhưng mà tôi có thể cho cậu một cơ hội hợp tác với Trịnh thị. Vậy thì đa tạ ông, nhưng mà vẫn là phải xem năng lực của cậu trước đã. Vậy đi, tập đoàn Thanh Hòa nợ chúng tôi 500 triệu tiền hàng. Nếu cậu có thể đòi lại được số tiền này, chuyện hợp tác tôi có thể cân nhắc. 3. Chuyện của tập đoàn Thanh Hòa có phải là quá khó khăn rồi không? Nếu như chút chuyện nhỏ này cũng làm không xong, cũng không xứng hợp tác với Trịnh thị chúng ta. Được, vậy thì nhất ngôn cửu đỉnh. Cậu muốn hỏi chuyện của tập đoàn Thanh Hòa? Đúng, tôi muốn từ tập đoàn Thanh Hòa ra tay. Như vậy mới có cơ hội đạt được sự tín nhiệm của Trịnh gia. Tổng tài của tập đoàn Thanh Hòa tên là Triệu Chu, là một người đúng nghĩa, phú nhị đại của đế đô. Những người có tiền đó có bao nhiêu thói hư tật xấu, hắn ta đều có đủ cả. Nếu thật sự là như vậy, Trịnh gia hẳn là sẽ không làm khó dễ như vậy chứ. Cậu nói không sai. Chỗ khó đối phó thật sự của Triệu Chu là ở chỗ trước đây hắn ta đã chạy ra biên giới, đi lính mấy năm, đã từng đi lính. Cũng có chút thú vị đấy. Hắn ta tuy nghe có vẻ khó đối phó, nhưng đối với cậu hẳn là không thành vấn đề. Ý gì đấy? Tốt, cậu cũng có chút bản lĩnh đấy. Nhưng trước đây có nhiều người đến, vậy mà đều không thành công. Cậu lại làm được bằng cách nào? Đối phương thích động tay động chân, tôi đương nhiên cũng dùng vũ lực giải quyết. Thằng nhóc này xem ra có chút bản lĩnh, là một kẻ có thể dùng được. Cậu hợp tác với Trịnh thị là muốn đi con đường bình thường hay là con đường không bình thường? Lời này của ngài là có ý gì? Con đường bình thường chính là hợp tác thương mại bình thường. Một năm có thể kiếm 500 triệu, như vậy đã không ít rồi. Vậy con đường không bình thường thì sao? Con đường không bình thường có thể tăng gấp 10 lần, chính là 5 tỷ. Nhiều như vậy sao? Vậy tôi muốn cái này. Thật là thấy tiền sáng mắt. Biết phải trả giá gì không? Làm tốt, đương nhiên đại phú đại quý. Làm không tốt thì có thể mất mạng. Tôi không quan tâm. Cầu phú quý trong hiểm nguy, tôi nguyện ý đánh cược một phen. Không tệ, có gan đấy. Vốn dĩ tôi sẽ không xem xét loại người mới như cậu, nhưng đại nghiệp sắp thành, chính là lúc dùng người, nên mới để cậu lên được con thuyền lớn này. Đại ân đại đức của Trịnh gia chủ, tôi suốt đời khó quên. Tốt, là một người biết điều. Vậy thì đi theo tôi một chuyến đi. Không biết Trịnh gia chủ đưa tôi đến đây là có ý gì? Thứ ở chỗ này đủ để lật đổ cả Long Quốc. Ý của ngài là? Đây là bột trấn thạch. Cậu lại biết sao? 2 năm nay đi khắp nơi, cũng nghe nói không ít. Cái bột trấn thạch này chỉ cần gia công một chút liền có tác dụng mê hoặc tâm trí. Trước kia Long Quốc hạ lệnh tiêu hủy, không ngờ lại vẫn còn. Vốn dĩ tôi cũng cho rằng đã tuyệt tích rồi, nhưng trời giúp tôi lại có thể ở một nơi tình cờ tìm được. Không phải đế đô. Vậy là ở đâu? Châu Thành. Thì ra Mạnh gia và đế đô liên hệ với nhau lại là vì cái này. Thực ra một quân cờ của tôi ở Châu Thành bị Huyền Thiên Điện tiêu diệt rồi. Bây giờ thiếu một người đến quản lý. Tôi thấy cậu rất thích hợp. Chuyện quan trọng như vậy, giao cho tôi một người mới. Ngài thật sự yên tâm sao? Một người mới không có căn cơ, chắc là cậu cũng không dám giở cho gì với Trịnh gia tôi. Hơn nữa, tôi phải khuyên cậu đừng có nghĩ đến những ý đồ đen tối. Ngay cả người của Huyền Thiên Điện, hộ pháp tuyệt sát, tôi cũng có thể bắt được.
Việc tuyệt sát mất tích quả nhiên là Trịnh gia làm. Chỉ bằng cậu thì có thể thắng được thế nào? Được, tôi nguyện vì Trịnh gia dốc sức trước sau, tuyệt đối không hai lòng. Trịnh gia đang bí mật thu thập bột trấn thạch, ta lại không hề hay biết chút tin tức nào. Xem ra chuyện này hắn đã âm mưu từ lâu rồi. Hiện tại Mạnh gia đột nhiên xảy ra chuyện, hắn sợ thời gian lâu sẽ bại lộ. Thật là trùng hợp, lại đúng ngay Châu Thành. Như vậy mọi chuyện đều có thể giải thích được. Mạnh gia vốn là hợp tác với Ám Thần Điện ở nước ngoài, nhưng đột nhiên phát hiện ra bột trấn thạch. Điều này khiến hắn lại cấu kết với con thuyền lớn Trịnh gia đế đô. Như vậy bất kể bên nào xảy ra vấn đề, hắn đều có thể cho mình một đường lui. Cái Mạnh gia này thật đúng là tham lam vô độ. Chỉ là hắn không ngờ hai nhà này còn chưa phân thắng bại, bản thân lại toi mạng trước. Tôn chủ, vậy tiếp theo nên làm gì? Trịnh gia và Ám Thần Điện chắc là không biết sự tồn tại của nhau. Đây đúng là cơ hội tốt để chúng ta ngư ông đắc lợi. Ý của ngài là hiện tại đã biết được tung tích của tuyệt sát. Tuyệt sát chắc chắn là khi biết Trịnh gia gây bất lợi cho Long Quốc bị phát hiện, rồi bị giam cầm. Đế đô là địa bàn của ngươi, ngươi làm gì cũng tiện hơn ta. Cho nên việc cứu tuyệt sát giao cho ngươi đấy. Yên tâm đi. Về phần ta, phải về Châu Thành rồi. Chuyện liên quan đến an nguy của Long Quốc, ta phải chuẩn bị đầy đủ mới được. Nước ngoài, Ám Thần Điện, gần đây có tin tức gì về Huyền Thiên Tôn chủ không? Thuộc hạ điều tra được, gần đây hắn có đến đế đô một chuyến, nhưng hiện tại đã trở về Châu Thành rồi. Đế đô đâu phải là địa bàn của Huyền Thiên Điện. Ở đó người có chút quan hệ với hắn cũng chỉ có một mình Tề gia. Sao? Đây là muốn đi tìm cứu binh sao? Theo báo cáo của nội gián, hắn và Tề gia qua lại không nhiều, ngược lại quan hệ mật thiết với Trịnh gia. Trịnh gia, đệ nhất đại gia tộc ở đế đô. Đúng vậy. Trước đây ta đã từng cố gắng lôi kéo Trịnh gia, nhưng Trịnh Thịnh cái tên tự phụ đó, hắn ta hoàn toàn không để vào mắt. Nếu hắn ta thật sự đứng về phía Huyền Thiên Điện, vậy thì lần này ta tuyệt đối không tha cho hắn. Bên Huyền Thiên Tôn chủ phải theo dõi sát sao cho ta. Ta muốn xem rốt cuộc hắn có âm mưu gì. Vâng. Cuối cùng chàng cũng trở về rồi. Ta đã rất lo lắng đó. Chàng không sao là tốt rồi. Điệp Điệp có những chuyện rất phức tạp, ta không có cách nào để giải thích rõ ràng với nàng. Cho nên nàng nguyện ý tin ta thêm một lần nữa không? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Nàng và mẹ nàng tốt nhất nên ra nước ngoài ở một thời gian, đợi đến khi mọi chuyện được giải quyết, hai người lại trở về. Có phải đã xảy ra chuyện gì rồi không? Ta không thể nói cho nàng biết. Nàng biết càng nhiều thì càng nguy hiểm. Nhưng mà Điệp Điệp, Điệp Điệp ơi, nàng là người quan trọng nhất của ta. Chỉ khi bảo đảm an toàn cho nàng, ta mới có thể buông tay làm việc. Lần này liên quan đến an nguy của Long Quốc, chỉ có thể thành công, không thể thất bại. Đợi đến khi nàng lần nữa đặt chân lên lãnh thổ Long Quốc, ta hứa sẽ cho nàng tất cả vinh hoa phú quý trên đời này. Tôn chủ, chủ mẫu và người nhà của cô ấy đã được đưa đi an toàn rồi. Vậy thì tốt. Tôn chủ, tôi là Tuyệt sát. Tề gia chủ đã cứu tôi ra. Tốt. Ở đế đô có Tề Thụy, cậu mau đến Châu Thành giúp tôi. Vâng. Thân thể của cậu không có gì đáng ngại chứ? Đa tạ tôn chủ quan tâm. Chỉ là Trịnh gia những thủ đoạn hạ lưu ấy căn bản không đáng là gì. Trịnh gia có phát hiện ra không? Tôn chủ yên tâm, Tề gia chủ làm việc vô cùng cẩn thận, đã tìm một cái xác bị hủy dung để thay thế tôi. Trịnh gia không tra ra được gì đâu. Vậy thì tốt. Tôn chủ, vậy chúng ta tiếp theo nên làm gì? Hai con ác khuyển đều canh giữ ở cửa, đương nhiên sẽ vô vị. Chỉ khi để bọn chúng đấu đá lẫn nhau, như vậy mới là một vở kịch hay. Vậy tôn chủ, chúng ta nên bắt đầu từ đâu? Bột trấn thạch. Nhưng bột trấn thạch lại là một tai họa lớn. Cứ như vậy mà lộ ra ngoài, cho dù cuối cùng ai thắng ai thua, đều gây bất lợi lớn cho Long Quốc. Dùng độc dùng dược, trên đời này
vẫn chưa có ai có thể vượt qua tôi. Tôi đã có thể tiêu hủy bột trấn thạch này một lần, đương nhiên cũng có thể tiêu hủy lần thứ hai. Xem ra tôn chủ đã có kế hoạch rồi. Bên đế đô, tôi đã giao cho Tề Thụy đi làm rồi. Trịnh gia tự cho là giấu giếm kín kẽ, đương nhiên sẽ sơ ý, mà đây chính là cơ hội tốt của Tề Thụy. Với đầu óc của cậu ta, tráo đổi đồ vật không phải là vấn đề. Bên Châu Thành này, thuộc hạ nguyện vì ngài cống hiến sức lực. Tốt, vậy thì cứ làm theo lời tôi nói. Tuyệt sát đại nhân, bột trấn thạch này thật sự lợi hại như vậy sao? Đương nhiên, dùng những thứ này đối phó với ám thần điện quá dư dả. Nếu như rơi vào tay ám thần điện, vậy chẳng phải chúng ta sẽ nguy hiểm sao? Cho nên chuyện này nhất định phải làm kín đáo. Ám thần điện vừa mới chịu thiệt dưới tay tôn chủ, chắc không rảnh lo cho nơi này. Chúng ta phải thừa cơ chuyển đồ đi. Vâng. Cậu chắc chắn là chỗ này chứ? Chỉ có một đường thôi, tuyệt đối không sai được. Chuyện này thật sự không cần báo với điện chủ trước sao? Cậu ngốc sao? Đi đi về về thế này sao mà kịp? Yên tâm, đợi chúng ta lấy được bột trấn thạch, đó chính là lập được đại công. Đến lúc đó chúng ta sẽ trở thành tâm phúc của điện chủ, hà tất phải ở cái nơi quỷ quái này trốn trốn tránh tránh. Bây giờ có cơ hội để các người sống quang minh chính đại. Các người có muốn nắm bắt không? Là anh. Sao anh lại ở đây? Đương nhiên là chờ các người. Tất cả chuyện này đều là âm mưu của anh. Bây giờ mới biết sao? Muộn rồi. Chỉ cần anh ngoan ngoãn khai ra ám thần điện ở các nơi khác của Long Quốc có những gian tế nào, tôi có thể cân nhắc tha cho anh một mạng. Chỉ bằng anh, ai thắng ai thua còn chưa chắc đâu. Huyền Thiên Điện tôi 3.000 tướng sĩ đã bao vây nơi này rồi. Các người hoặc là khai ra, hoặc là nộp mạng đi. Hơn nữa, tôi không ngại cho các người mở mang kiến thức một chút về thủ đoạn của Huyền Thiên Điện. Chúng tôi nói, tôn chủ đã điều tra rõ ràng tất cả rồi. Ám thần điện ở toàn bộ Long Quốc đều bố trí gián điệp, ở khắp nơi trên đất nước ta an bài phong thủy đại trận, muốn lật đổ khí mạch Long Quốc ta. Châu Thành chính là một trong những trận nhãn. Phong thủy đại trận, nói như vậy là không liên quan đến Trịnh gia. Thuộc hạ đã điều tra kỹ, không có liên quan. Vậy thì coi như hắn xui xẻo. Chuyện bột trấn thạch, tiếp tục theo dõi, ban bố Huyền Thiên truy sát lệnh, xuất động 10 vạn tướng sĩ bắc cảnh Huyền Thiên Điện, tiêu diệt toàn diện nội gián tiềm ẩn của ám thần điện. Thuộc hạ tuân mệnh. Điện chủ, không xong rồi. Những mắt xích chúng ta cài cắm khắp các nơi ở Long Quốc chỉ trong một đêm đều đã mất liên lạc. Tất cả phong thủy đại trận đều bị phá hoại. Sao lại thế này? Là ai to gan như vậy? Chẳng lẽ lại là Huyền Thiên Điện chủ? Lần này e là không phải. Ý gì? Thuộc hạ sau khi điều tra, phát hiện người của ám thần điện ta là đã điều tra ra được manh mối liên quan đến bột trấn thạch, nên mới bị diệt khẩu. Bột trấn thạch? Long Quốc lại có bột trấn thạch? Đúng vậy. Hơn nữa theo manh mối điều tra được, là Trịnh gia của đế đô vẫn luôn bí mật thu thập. Chắc hẳn lần này chúng ta tình cờ gặp mặt, nên bọn họ mới hạ độc thủ. Hắn Trịnh gia đế đô thì tính là cái thá gì, còn muốn cùng ám thần điện ta so cao thấp. Đợi ta có được bột trấn thạch trong tay, Huyền Thiên tôn chủ cũng không cần phải sợ. Huyền Thiên tôn chủ có biết chuyện này không? Chắc là không biết. Gần đây hắn ở Châu Thành rất yên tĩnh. Rất tốt, đây chính là cơ hội của chúng ta. Người dẫn một đám người theo ta đến đế đô, hội ngộ Trịnh gia. Dạ. Chuyện thế nào rồi? Tề gia chủ có tin tức, mọi việc đều đã ổn thỏa. Đợi Trịnh gia chạy tới đó, sẽ phát hiện toàn bộ bột trấn thạch đều bị đánh cháo, mà ám thần điện đi cướp đoạt, sẽ chính diện đối đầu với Trịnh gia. Đến lúc đó, hai bên nhất định có một bên mất mạng, hoặc có thể nói cả hai đều bị thương. Nếu như bọn họ biết bột trấn thạch thật sự đã bị ta tiêu hủy toàn bộ, sẽ là một loại biểu tình gì đây? Chắc hẳn bọn họ không đợi được đến ngày đó đâu. Tôn chủ làm như vậy quả nhiên cao minh. Không, là tiền tài và quyền thế che mở đôi mắt của bọn họ, mới khiến bọn họ bất chấp tất cả bước lên con đường không lối về này. Từ xưa đến nay lòng người mới là nơi dễ dàng ra tay nhất, mà việc chúng ta cần làm chính là kiên nhẫn chờ đợi. 1 tháng sau, chuyện ở đế đô kia, ngươi nghe nói chưa? Chuyện lớn như vậy, sao có thể không biết?
Trịnh gia ở đế đô xưng bá lâu như vậy, bị Tề gia dễ dàng đánh một kích liền thất bại rồi, không ngờ cũng chỉ là con hổ giấy. Đúng vậy, bọn họ còn vọng tưởng liên hợp với Ám Thần Điện ở nước ngoài cùng nhau đối phó Long Quốc. May mắn Huyền Thiên Điện kịp thời chạy đến mới ngăn cản được tất cả. Ám Thần Điện cả đời này đừng hòng trở mình, thật là ác giả ác báo. Đúng vậy, vẫn là ở lại Châu Thành an toàn nhất. Những chuyện lung tung kia đều không liên quan đến chúng ta. Thời gian không còn sớm nữa, chúng ta về nhà trước thôi. Mọi chuyện đều trong vô thức kết thúc rồi. Đây mới là kết cục tốt nhất. Sau này ta sẽ không đi đâu nữa, sẽ ở bên cạnh chàng cả đời. Được, chúng ta sẽ không bao giờ chia lìa nữa. Bây giờ có thể nói cho ta mọi chuyện rồi chứ? Được, vừa đi vừa nói thôi, bởi vì đây sẽ là một câu chuyện rất dài.